Xin chào, chú bé Makeup đây và quay trở lại những cái makeup tutorial quen thuộc của chú bé. Thì với cái layout hôm nay thì mọi người cũng đã thấy rồi đúng không ạ? Một chiếc layout mà nó tông hồng, trẻ trung, năng động, xinh đẹp, tỏa sáng nhưng mà lại rất beauty queen. Trời ơi, tông hồng mà beauty queen thì chú bé làm được hết. Ngồi vào đây, đầu tiên là một chiếc nhũ thật sáng ở đầu mắt, tiếp đó là một cái spray hồng nhạt nhẹ nhàng thôi, tiếp tục nữa là một cái nhấn đuôi cho chú bé một cái màu hồng đậm hơn một chút để cho cái màu mắt lên rõ hơn, và cuối cùng là một sát chân mi là một chiếc màu nâu đậm đậm để cho mắt to hơn và tròn hơn nha. Nhưng ở cái bạn mẫu này là một cái cây rất là đặc biệt, đó là bạn có mí nhưng mà mí bị không rõ và bị trùng thì chúng ta bắt buộc phải dùng mi gân đen, để nó đẩy được cái miếng mi của bạn lên để cái mí của bạn rõ hơn và hai mi to tròn hơn, thật xinh đẹp. Còn cái layout này không phải là một chiếc môi blur blur, không phải là một chiếc môi mà đánh thật xốp, thật toan ra nữa, mà đó là một chiếc môi màu hồng có ánh tím nhẹ và nó thật nét để nó mang hướng beauty queen rõ hơn, và cùng xem thành quả cuối cùng như thế nào nhé.